Unboxing Philips AirFryer. Anh lấy xem áp đập bập bông ăn. Mình tới giờ ai đập bập bông ăn và ập khăn bàn. Nó đọt kìa. Nè. Cái này này. Ok, ลือกcái mặt khéo. Yeah. Ok. Unbox it. Bàn này tùm hôm AirFryer tùm hôm tút là ai dương tục bàn xôn chạy cùng 3 kg dương ai tập bông đôi kia đầm lông môn sợi dương thừa steak không năng của bán mà chắc là bây giờ bóng ôn trong tóc riêng đỏ che mắng rồi dương đặt sạch rồi còn đầm lông cho tới dương miếng phần sânที่เราเดินมาการกันนอกใส่ตอนหาเทียบไอ้เสียงยังสมัยผมหลงประมาณไอ้คือยืนสำหรับปานนะครับนะบอกเอาคุณชาย